Cập nhật tình hình xung đột ở Đông Âu. Phía Kiev thừa nhận Nga chiếm ưu thế, liên tục tấn công ở Bakhmut. Ukraine cảnh báo Nga có kế hoạch huy động thêm nửa triệu binh sĩ chuẩn bị cho đại chiến miền Nam và miền Đông. CNN đưa tin trận đánh lớn nhất còn ở phía trước, Ukraine chuẩn bị cho mùa xuân tàn khốc. Đáng chú ý có tin Nga nâng cấp các hầm tránh bom giữa nỗi lo bị tấn công. Cựu sĩ quan Nga cảnh báo ông Putin có thể biến mất bất cứ lúc nào và khơi mào nội chiến, cụ thể ra sao? Ở diễn biến khác, Trung Quốc lên tiếng về khinh khí cầu bay lạc tới Mỹ Latin. Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố 7 ngày quốc tang khi số người thiệt mạng do động đất gia tăng. Israel tiếp tục đột kích trại tị nạn ở bờ Tây, khiến 5 chiến binh Palestine thiệt mạng. Úc gấp rút bảo vệ gấu túi trước nguy cơ thảm họa cháy rừng. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế, diễn biến mới nhất liên quan đến xung đột Đông Âu, cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Reuters đăng tải video ghi lại cảnh tiểu đoàn Azov của quân đội Ukraine bắn các lựu pháo có từ thời Liên Xô ở khu vực gần tử địa Bakhmut vào hôm 6 tháng 2. Vladimir, 20 tuổi, một tay súng của đơn vị Azov, nói với Reuters rằng anh dùng khẩu lựu pháo M-Stapy để nhắm vào bộ binh Nga trong nỗ lực ngăn các cuộc tấn công dữ dội của kẻ thù. Volodymyr thừa nhận quân đội Nga đã đạt tiến bộ một chút, giờ đây họ đang giành ưu thế, liên tục tiến hành các đợt công kích. Dù vậy, Maxim, một thành viên khác của Azov bày tỏ tin tưởng mọi nỗ lực tiến công của Moscow đều sẽ thất bại. Dù Nga có cố gắng thế nào đi chăng nữa, họ cũng sẽ không thể thành công, giống như cách họ đến và rời đi khá nhanh, sau đó trở thành phân bón cho đất nước Ukraine, Maxim nói. Theo Reuters, trong nhiều tuần qua, các lực lượng Nga đã cố gắng bao vây và kiểm soát Bakhmut. Moscow đã đạt được tiến bộ, nhưng với tốc độ chậm và phải trả giá đắt. Hôm 5 tháng 2, lãnh đạo lực lượng lính đánh thuê Wagner của Nga cho biết giao tranh ác liệt đang diễn ra ở phía bắc Bakhmut. Cũng trong ngày 6 tháng 2, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky nói rằng quân đội Ukraine đang đánh trả khi lực lượng Nga cố bao vây Bakhmut. Theo Reuters, nếu lực lượng Nga giành được khu vực này, đây sẽ là bước tiến chiến lược quan trọng nhất của Moscow kể từ hè năm ngoái. CNN cho biết Vadim Skibitsky, Phó Giám đốc Cơ quan Tình báo Quốc phòng Ukraine khẳng định trong một cuộc phỏng vấn rằng Nga sẽ huy động thêm từ 300.000 đến 500.000 quân để thực hiện các chiến dịch tấn công ở phía Nam và phía Đông Ukraine vào mùa xuân và mùa hè năm nay. Ông Skibitsky lưu ý thêm 500.000 lính bổ sung khác với 300.000 lính đã được Nga huy động vào tháng 10 2022. Điều này chứng tỏ Điện Kremlin không có ý định chấm dứt cuộc chiến. Các đoàn tấn công của Nga có thể tập trung ở vùng Donetsk, Luhansk và Zaporizhia. Quân đội Nga sẽ phòng thủ ở vùng Kherson và Crimea. Làn sóng huy động mới này sẽ kéo dài đến 2 tháng. Theo CNN, các quan chức Nga đã liên tục phủ nhận việc lên kế hoạch cho một cuộc huy động quân khác. Tuy nhiên, tại hội nghị vào tháng 12, Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu đã đề xuất tăng cường lực lượng vũ trang lên 1,5 triệu lính từ 1,15 triệu như hiện tại trong khoảng 3 năm. Theo ông, đây là nỗ lực giải quyết các vấn đề liên quan đến an ninh quân sự của Nga. Ông Skibitsky cũng nói rằng vào đầu năm 2022, tình báo quốc phòng đã có thông tin Nga sẽ bắt đầu tấn công toàn diện vào tháng 2 hoặc muộn hơn một chút. Vào tháng 1, quân đội từ quân khu phía đông của Nga bắt đầu đến Belarus, Moscow cũng bắt đầu chuẩn bị ở Crimea. Ông cũng tuyên bố rằng Nga đang gặp rắc rối đáng kể với tên lửa. Nước này từng sản xuất ít hơn 200 tên lửa mỗi năm. Giờ đây, họ chỉ có thể cho ra lò 4 tên lửa Iskander và khoảng 20 đến 30 tên lửa KX-101 mỗi tháng, tùy vào nguồn dự trữ linh kiện nhập khẩu. Các nhà phân tích phương Tây cũng ước tính rằng Nga sắp hết nguồn dự trữ một số tên lửa. Tình thế Bakhmut nguy nan, nhưng khó khăn thực sự vẫn còn rất nhiều ở phía trước đối với quân đội hai bên. Trong cuộc xung đột tàn khốc bậc nhất châu Âu suốt hàng chục năm, mới đây một nhà báo kỳ cựu của đài CNN nhận xét, giới lãnh đạo quân sự Ukraine có vẻ đang chuẩn bị chống đỡ một chiến dịch tấn công kinh hoàng trong mùa xuân 2023. Nhà sản xuất chương trình Tim Lister của CNN vừa trở về Mỹ từ miền đông Ukraine. Ông cho biết, một chỉ huy quân đội của Kiev nói rằng cuộc chiến thật sự vẫn chưa bắt đầu. Có một số dấu hiệu ở các phòng tuyến cho thấy đại chiến mùa xuân đã nhen nhóm. Nó sẽ là một chiến dịch rất lớn, ông Lister nói.
Chúng tôi kinh hoàng khi chứng kiến rocket liên tục trút xuống ở tiền phương miền đông Ukraine. Phía Kiev cảm thấy vô cùng lo ngại khi họ cạn kiệt mọi loại đạn dược. Thật sự rất khó để giữ liền mạch đường dây hậu cần và đảm bảo binh sĩ được vũ trang đầy đủ. Dù vậy, ông Lister nói thêm, quân Ukraine đã sẵn sàng cho điều tồi tệ nhất ở phía trước. Tôi phải nói rằng tinh thần quyết tâm, sự tự tin và chuyên nghiệp của nhiều đơn vị Ukraine là cực kỳ ấn tượng, theo cảm nhận của chúng tôi khi tiếp xúc với họ, ông Lister chia sẻ. Mới đây, tờ Financial Times đưa tin hôm 5 tháng 2, xe tăng M1 Abrams mà Mỹ gần đây vừa hứa viện trợ cho Ukraine có thể sẽ trở thành một món nợ thay vì hỗ trợ Ukraine trong xung đột. Lý do là nhu cầu bảo trì và hậu cần quá phức tạp của chiếc xe tăng này. Financial Times giải thích rằng xe tăng Abrams có trọng lượng 70 tấn và chạy bằng động cơ tua bin khí. Nó có thể tăng tốc nhanh hơn động cơ diesel, nhưng cần phải được bảo dưỡng tỉ mỉ và tiêu thụ lượng nhiên liệu cũng lớn hơn. Tờ báo dẫn lời cựu chỉ huy trung đội của quân đội Mỹ, ông Jonas cho biết, các binh sĩ của ông đã phải mất nhiều thời gian để xử lý các động cơ của xe tăng trong chiến tranh vùng vịnh năm 1991 và chiến tranh Iraq năm 2003 khi xe tăng không hoạt động. Financial Times nhấn mạnh, việc duy trì khả năng sẵn sàng chiến đấu của xe tăng Abrams cũng sẽ yêu cầu các loại máy móc hoàn toàn khác so với các loại xe tăng khác do phương Tây thiết kế. Tờ báo đưa tin, tổ vận hành xe tăng cũng sẽ mất nhiều thời gian hơn để đào tạo. Các xe tăng sẽ cần một nguồn cung cấp phụ tùng ổn định để thay thế và cần phải đổ đầy một thùng 500 gallon nhiên liệu mỗi ngày vì xe tăng không thể chạy bằng dầu diesel. Ông George Kirchner, giám đốc điều hành của công ty tư vấn chiến lược Beacon Global Strategy, cũng cảnh báo những thiếu sót về hậu cần có thể biến Abrams trở thành gánh nặng đối với quân đội Ukraine vì chúng có thể dễ dàng trở thành con mồi cho các cuộc tấn công của Nga. Vừa qua, nghị sĩ Quốc hội Đức, ông Martin Skelderwan đã lên tiếng cho rằng muốn đảm bảo hòa bình ổn định, châu Âu cần phải tìm cách duy trì thương lượng với Nga. Trong một cuộc phỏng vấn với tờ báo Der Spiegel cuối tuần qua, ông Skelderwan nói, tôi muốn thấy một chính trị gia nào đó ở Đức thực hiện việc này một cách nghiêm túc. Theo ông Skelderwan, Liên minh châu Âu phải giữ lập trường của riêng mình trước Mỹ và Nga, ngay cả sau khi xung đột ở Ukraine kết thúc. Nga vẫn là một phần của châu Âu. Ông Skelderwan khẳng định, châu Âu nên nghĩ về một trật tự sau cuộc chiến. Điều đó tuy rất khó thực hiện ngay lúc này, nhưng các nước cần phải duy trì quan hệ với Moscow. Ông Skelderwan lưu ý, châu Âu nên xác định vùng an ninh bên ngoài biên giới các nước NATO. Đức là một trong những nền kinh tế lớn nhất Liên minh châu Âu. Do đó, chính quyền Berlin phải nhanh chóng đi đầu trong việc thảo luận vấn đề an ninh với các nước thành viên còn lại. Đáng chú ý, The Moscow Times dẫn lời các quan chức Nga cho biết Điện Kremlin đã ra lệnh kiểm tra và sửa chữa các hầm trú ẩn và bong ke do lo ngại đất nước có thể bị không kích. Ông Stephen Myers, cựu thành viên của Ủy ban Cố vấn cho Bộ Ngoại giao Mỹ bình luận, thông tin từ Moscow Times rất đáng tin cậy. Đó là hành động hợp lý và thận trọng của chính phủ Nga để đối phó mọi tình huống. Moscow vốn có điểm yếu là dân số tập trung ở một số khu vực, nhất là hành lang Moscow-Saint Petersburg. Tờ Moscow Times mô tả, dù hầm tránh bom và bong ke của Nga là di tích đổ nát của thời Xô Viết, chúng đã bị bỏ hoang trong nhiều thập kỷ. Phóng viên Boris Kovlov của The Moscow Times viết, khi xung đột ở Ukraine kéo dài, chính quyền địa phương ở Nga dường như đang chi hàng trăm triệu rúp để biến các hầm và bong ke thành nơi để sống. Giáo sư Mark Enkart thuộc Đại học George Mason nói với Newsweek rằng Nga có thể lo ngại sẽ bị Ukraine ăn miếng trả miếng. Một giả thuyết khác là Moscow đang lên kế hoạch nào đó và lường trước tình huống bị đánh chất nổ trả đũa. Newsweek đưa tin hôm 6 tháng 2, ông Igor Girkin, cựu sĩ quan Cơ quan An ninh Liên bang Nga FSB, từng tham gia dân quân miền đông Ukraine cảnh báo, Tổng thống Nga Vladimir Putin có thể biến mất bất cứ lúc nào và đẩy Moscow vào một cuộc xung đột dân sự giữa bối cảnh chiến sự ở Ukraine tiếp diễn. Ông Girkin còn được gọi là Igor Shchekov, là người đóng vai trò quan trọng trong việc Nga sáp nhập Crimea vào năm 2014. Tuy nhiên, ông ấy đang có xu hướng chỉ trích giới lãnh đạo Điện Kremlin. Mặc dù ủng hộ các mục tiêu của quân đội Nga ở Ukraine, nhưng ông thừa nhận nhiều thực tế nghiệt ngã đang tồn tại. Trong một chia sẻ gần đây, ông Girkin đã đặt ra vấn đề liệu một sự thay đổi trong ban lãnh đạo Điện Kremlin có mang lại lợi ích cho hoạt động quân sự của Nga ở Ukraine hay không. Vì cựu sĩ quan cảnh báo, có khả năng Tổng thống Putin đột ngột biến mất bất cứ lúc nào, có thể là do ông từ chức Tổng thống hoặc qua đời, nhất là giữa lúc có nhiều nghi hoặc nhà lãnh đạo đang gặp vấn đề về sức khỏe. Ông Girkin lưu ý thêm, tình trạng của ông Putin là bí mật lớn nhất ở Nga.
Trong tình huống đó, Nga có thể sẽ rơi vào tình trạng hỗn loạn và dẫn đến thất bại ở Ukraine. Ban lãnh đạo mới thậm chí có thể cho phép Kiev giành lại Crimea. Ngoài ra, ông cũng dự đoán một cuộc đấu tranh quyền lực với những hậu quả khó lường sẽ xảy ra nếu ông Putin không còn lãnh đạo nước Nga. Đó là một cuộc nội chiến đáng quan ngại. Theo Newsweek, bất chấp suy đoán của ông Gerkin, Điện Kremlin không đưa ra thông tin nào liên quan đến tình trạng sức khỏe hay kế hoạch của Tổng thống Putin. Phát biểu trên được ông Gerkin đưa ra chỉ vài ngày sau khi ông nói rằng Nga đã thất bại vì Tổng thống Putin không kêu gọi huy động toàn bộ quân đội tham chiến ở Ukraine. Ông còn nhận định ông Putin tự rút lui khỏi việc lãnh đạo chiến dịch quân sự đặc biệt và giao trách nhiệm đó cho Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu. Ở diễn biến khác, Belarus đã cảnh báo cường độ các chuyến bay quân sự của nước ngoài ở gần biên giới nước này đã tăng gấp đôi so với cuối năm 2022. TASS dẫn lời Phó Tư lệnh Lực lượng Phòng không và Không quân Belarus, Anatoly Bulavko cho biết hôm 6 tháng 2. Cụ thể, ông Bulavko nói, số lượng các chuyến bay trinh sát của nước ngoài đã tăng lên đáng kể, trong khi trước đây chỉ có 30, 50 hoặc 70 lần tiêm kích nước ngoài hoạt động gần biên giới Belarus trong một tuần, thì hiện tại con số đã tăng gấp đôi. Tuần trước chúng tôi đã ghi nhận 140 chuyến như vậy. Minsk đã nhiều lần nhấn mạnh rằng Ba Lan và các quốc gia vùng Baltic đang củng cố các đội quân của mình cũng như của NATO. Thiếu tướng Valery Nilozov, Phó Cục trưởng phụ trách tác chiến của Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Belarus cho biết thêm, các đơn vị NATO được triển khai ở Ba Lan và các nước Cộng hòa vùng Baltic có thể trở thành lực lượng tấn công chống lại Nga và Belarus. Reuters đưa tin, Bộ Quốc phòng Hungary tuyên bố quân đội nước này đã tổ chức tập trận với xe tăng Leopard 2A vào hôm 6 tháng 2, nhưng không tiết lộ thêm thông tin chi tiết. Trong một email trả lời Reuters cùng ngày, Hungary đã khẳng định lập trường của chính phủ không đổi, nước này không tham gia huấn luyện binh lính hay vận chuyển vũ khí cho Ukraine. Một nhà báo của truyền hình Reuters đã nhìn thấy 5 xe tăng Leopard di chuyển trên con đường gần làng Zomov, cách thủ đô Budapest khoảng 75 km về phía Tây. Hungary có chung đường biên giới với Ukraine ở phía đông và là thành viên của NATO. Thủ tướng nước này, ông Viktor Orbán đã nói rằng Hungary chọn thái độ trung lập và muốn đứng ngoài cuộc chiến ở Đông Âu. Nhà lãnh đạo đã nhiều lần chỉ trích các biện pháp trừng phạt của EU đối với Nga. Theo ông, chúng chỉ đẩy nền kinh tế châu Âu đến bờ vực bị phá hủy, chứ không thể làm suy yếu nước Nga. Vào hôm 27 tháng 10 năm ngoái, ông Orbán đã khẳng định Hungary sẽ phủ quyết mọi biện pháp trừng phạt của EU đối với Nga liên quan đến lĩnh vực năng lượng hạt nhân. Được biết, Hungary sở hữu một nhà máy hạt nhân do Moscow xây dựng và dự định mở rộng hợp đồng hiện có với tập đoàn năng lượng hạt nhân của nhà nước Nga, Rosatom. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, Reuters đưa tin phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price cho biết Washington và Bắc Kinh chưa có cuộc đối thoại nào liên quan đến việc dời lịch trình chuyến công du Trung Quốc của Ngoại trưởng Antony Blinken. Được biết, vào ngày 3 tháng 2, chuyến đi đã bị hoãn lại sau khi Mỹ phát hiện vật thể nghi là khinh khí cầu do thám của Trung Quốc. Hôm 6 tháng 2, ông Price nói rằng khinh khí cầu đã bay qua đất Mỹ vào ngày 28 tháng 1. Vị phát ngôn viên phát biểu, ở thời điểm hiện tại, chúng tôi chưa có cuộc thảo luận nào với Trung Quốc về tái sắp xếp lịch trình chuyến đi. Mỹ đang tập trung phối hợp chặt chẽ với đồng minh và đối tác để chia sẻ thông tin và giúp họ hiểu được hành động đáp trả của chúng tôi khi chủ quyền bị vi phạm. Đây là điều mà chúng tôi tập trung thực hiện trong thời gian qua và cả những ngày tới. Ông Fry nhấn mạnh, Hoa Kỳ tin rằng đối thoại và ngoại giao luôn là điều quan trọng trong mối quan hệ cạnh tranh, nhất là khi căng thẳng có thể leo thang hơn nữa. Chúng tôi chắc chắn sẽ giữ liên lạc với đối tác Trung Quốc. Cuối cùng, vị phát ngôn viên hy vọng Ngoại trưởng Antony Blinken sẽ có cơ hội tiến hành các cuộc gặp với quan chức và lãnh đạo Trung Quốc, nối lại nỗ lực ngoại giao trực tiếp. Như chúng tôi đã đưa tin, Mỹ tuần trước đã bắn hạ khinh khí cầu do thám của Trung Quốc. Đáp lại, Trung Quốc ngày 6 tháng 2 cho rằng hành động trên đã tác động nghiêm trọng và gây tổn hại quan hệ Mỹ-Trung. Trong cuộc họp báo ngày 6 tháng 2, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc bà Mao Ninh cũng đã khẳng định khinh khí cầu phát hiện ở Mỹ Latin đã đến từ Trung Quốc và được dùng với mục đích dân sự. Trước đó, Không quân Colombia ngày 4 tháng 2 ra thông báo ngắn gọn, cho biết một vật nghi là khinh khí cầu đã được hệ thống phòng không của quốc gia Nam Mỹ này phát hiện vào sáng ngày 3 tháng 2. Lầu Năm Góc cũng từng thông báo về một khinh khí cầu xuất hiện ở Mỹ Latin nhưng không nói rõ chi tiết. Về việc này, phát ngôn viên Mao Ninh cho biết, vật thể bay từ Trung Quốc đã đi chệch khỏi hành trình dự kiến và nó vô tình tiến vào bầu trời phía trên khu vực Mỹ Latin và Caribe. Bà Mao nhấn mạnh,
Trung Quốc là quốc gia có trách nhiệm và luôn tuân thủ nghiêm ngặt luật pháp quốc tế về thông báo và phối hợp xử lý thích đáng với tất cả các bên có liên quan, dựa trên nguyên tắc không đe dọa bất kỳ nước nào. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan ngày 4 tháng 2 cảnh cáo một số quốc gia phương Tây sẽ phải trả giá khi đóng cửa tạm thời lãnh sự quán và khuyến cáo công dân cảnh giác nguy hiểm trong lúc lưu trú ở Thổ Nhĩ Kỳ. Theo Reuters, phía Ankara đã triệu hồi các đại sứ của 9 nước phương Tây vào hôm 2 tháng 2 để chỉ trích quyết định của quốc gia này về tạm ngừng hoạt động của phái đoàn ngoại giao và khuyến nghị công dân cảnh giác. Giới chức Thổ Nhĩ Kỳ ngày 3 tháng 2 bày tỏ bất bình khi các nước phương Tây, bao gồm Mỹ và Đức, đã không chia sẻ thông tin đầy đủ cho Ankara về cái gọi là mối đe dọa an ninh. Ông Erdogan nói trong một video ghi hình từ trước và phát sóng vào hôm 5 tháng 2 trong một hội nghị của thanh niên Thổ Nhĩ Kỳ rằng Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ đã triệu hồi tất cả họ và đưa ra tối hậu thư cần thiết. Chúng ta cần cảnh báo rằng họ sẽ phải trả giá đắt nếu còn tiếp tục những hành động như thế này. Trước đó, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cho biết các cường quốc đã cố gắng mô tả hình ảnh Thổ Nhĩ Kỳ như một quốc gia đầy biến động sau khi xuất hiện hàng loạt cuộc biểu tình đốt kinh Koran ở châu Âu. Cụ thể, trong khoảng một tháng này, nhiều nhà hoạt động cực hữu đã đốt những cuốn thiên kinh Koran vô cùng thiêng liêng với người Hồi giáo. Các vụ việc xảy ra ở Thụy Điển, Đan Mạch và Hà Lan. Tiếp đó, Pháp, Đức, Italia, Mỹ và một số nước khác đã cảnh báo công dân về nguy cơ bị tấn công tăng lên ở Thổ Nhĩ Kỳ. Đặc biệt là nguy cơ tấn công nhằm vào phái đoàn ngoại giao hay nơi thờ tự không phải của người Hồi giáo. Các nước nói trên nhận định tình hình an ninh trở nên khó lường hơn sau nhiều vụ biểu tình đốt thiên kinh. Cũng vì các vụ biểu tình xúc phạm, phía Ankara bày tỏ tức giận và đình chỉ các kế hoạch đàm phán về việc mở đường cho Phần Lan, Thụy Điển bước vào NATO. Đối với tiến trình nói trên, ông Erdogan cho rằng các nước phương Tây đang muốn kéo dài thời gian và Ankara sẽ đưa ra quyết định quan trọng trong cuộc họp nội các vào đầu tuần này, nhưng không nói rõ chi tiết. Cũng liên quan đến Thổ Nhĩ Kỳ, hôm 6 tháng 2, nước này đã hứng chịu trận động đất mạnh 7,8 độ Richter. Thiên tai kinh hoàng đã làm sập toàn bộ các khu chung cư ở nhiều thành phố của Thổ Nhĩ Kỳ và gieo thêm đau thương cho hàng triệu người Syria, vốn đã oằn mình sau nhiều năm chiến tranh. Theo Reuters, tổng số người thiệt mạng ở cả hai quốc gia đã lên đến 3.700.000 người, trong đó số người tử vong ở Thổ Nhĩ Kỳ là 2.316 người, ít nhất 144.000 người ở Syria không qua khỏi. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đã tuyên bố quốc tang 7 ngày và kêu gọi kéo cờ rủ cho đến tối ngày 12 tháng 2. Ở miền Nam đất nước, nỗ lực đánh giá hậu quả sau thiên tai gặp nhiều khó khăn do tín hiệu kết nối Internet kém và các tuyến giao thông bị phá hủy nặng nề. Nhiệt độ ở một số khu vực ở Thổ Nhĩ Kỳ dự kiến giảm xuống gần mức đóng băng chỉ sau một đêm. Điều này gây khó khăn hơn cho những nạn nhân mắc kẹt phía dưới đống đổ nát. Hôm 6 tháng 2, mưa tiếp tục rơi sau khi bão tuyết quét qua đất nước này hồi cuối tuần. Theo Reuters, đây là trận động đất gây thiệt hại về người lớn nhất ở Thổ Nhĩ Kỳ kể từ năm 1999. Trước đó, nước này đã hứng chịu một trận động đất có cường độ tương tự, tàn phá khu vực đông dân cư ở biển Marmara gần Istanbul, khiến cho hơn 17.000 người thiệt mạng. Hôm 6 tháng 2, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã điện đàm với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu về trận động đất kinh hoàng. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Ned Price cho biết, Mỹ đang xem xét các nguồn viện trợ bổ sung cho cả Thổ Nhĩ Kỳ và Syria. Thủ tướng Đức Olaf Scholz cũng đã bày tỏ tình đoàn kết và chia sẻ nỗi đau với Thổ Nhĩ Kỳ sau thảm họa khủng khiếp. Ông cam kết Berlin sẽ giúp đỡ hết mình. Trong khi đó, Nga đã cử 4 máy bay cùng đội cứu hộ và chó nghiệp vụ tới Syria và Thổ Nhĩ Kỳ để hỗ trợ hai quốc gia này. Cụ thể, Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga cho biết 7 đội chó nghiệp vụ và hơn 100 chuyên gia cứu hộ đã được cử đến các khu vực bị động đất tàn phá. Các đội được trang bị tất cả thiết bị cần thiết cho việc tìm kiếm và giải cứu các nạn nhân. Nga cũng hứa sẽ cung cấp một bệnh viện di động trên không và hơn 40 chuyên gia của Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga để cung cấp dịch vụ chăm sóc y tế ở cả Syria và Thổ Nhĩ Kỳ. Iraq cũng đang gửi các đội phòng vệ dân sự tới Thổ Nhĩ Kỳ cùng 2 máy bay viện trợ khẩn cấp tới Syria để hỗ trợ các nạn nhân của trận động đất. Reuters dẫn lời nhóm vũ trang Palestine và các nguồn tin Israel cho biết hôm 6 tháng 2 các lực lượng Israel đã tiêu diệt 5 chiến binh Hamas trong một cuộc đột kích vào trại tị nạn Al-Bazzab gần thành phố Jericho. Quân đội cho biết mục tiêu là bắt giữ các tay súng đã âm mưu tấn công người Israel. Cảnh sát vũ trang Hamas thuộc lữ đoàn Qassam tuyên bố sẽ trả thù. Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đã lên án vụ tấn công của Israel. Cuộc đột kích diễn ra giữa lúc căng thẳng gia tăng, làm dấy lên lo ngại bạo lực sẽ leo thang hơn nữa. Hoa Kỳ và các tổ chức quốc tế bao gồm Liên Hiệp Quốc
đã kêu gọi các bên nên bình tĩnh và kiềm chế. Israel đã tiến hành truy quét ở bờ Tây suốt nhiều tháng sau một loạt vụ tấn công ở nước này vào năm ngoái. Các lực lượng đã được đặt trong tình trạng báo động cao sau khi người Palestine tấn công bằng súng ở gần một giáo đường Do Thái, khiến cho 7 người Israel thiệt mạng. Hôm 6 tháng 2, hãng tin NHK Nhật Bản dẫn lời một số quan chức cấp cao của Úc cho biết, nước này đang gấp rút thực hiện các biện pháp bảo vệ môi trường sống của các loài động vật hoang dã trước nguy cơ bùng phát cháy rừng trong mùa hè này. 3 năm trước, Úc đã ghi nhận ít nhất là 61.000 con gấu túi đã bị ảnh hưởng bởi thảm họa cháy rừng tồi tệ nhất từ trước đến nay. Thảm họa này sau đó đã được truyền thông Úc gọi là mùa hè đen tối. Nhằm tránh và giảm thiểu thiệt hại có thể xảy ra, vào năm nay, một nhóm chuyên gia đã tích cực làm việc để bảo vệ các quần thể gấu túi ở bang New South Wales. Nhóm này đã thuê ít nhất 3 bác sĩ thú y để điều trị các vết bỏng nặng và các vết thương khác có thể xảy ra. Bên cạnh đó, các tình nguyện viên cũng được huấn luyện các bài tập sơ cứu. Theo các thông tin dự báo khí tượng, tình hình cháy rừng ở Úc có thể xảy ra bất kỳ lúc nào trong mùa hè này. Sở Cứu hỏa cũng đang lắp đặt các camera và phương tiện giám sát để theo dõi tình hình. Ngoài ra, Úc cũng đang khuyến khích các hộ chăn nuôi thả dê vào rừng để ăn thực vật, nhằm ngăn chặn các đám cháy có thể lan rộng. Theo NHK, người Úc từ lâu được biết đến với tình yêu dành cho thiên nhiên và môi trường, do đó họ sẽ làm mọi cách để bảo vệ động vật bản địa trước thảm họa cháy rừng. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.